Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trộn trứng sống vào thịt ba rọi, cách làm mới lạ và đơn giản nhưng giúp cho món ăn của mình vừa giòn vừa thơm, lại ngấm đều gia vị. Thử cùng vào bếp làm món ăn này vừa lạ vừa quen, chắc chắn bạn sẽ không thất vọng đâu. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có một miếng thịt ba rọi 1 kg. Các bạn chọn thịt ba rọi rút xương để phần thịt và mỡ được phân bố đều, ăn không bị ngán ha. Mình cắt đôi miếng thịt ra. Sau đó đem đi áp chảo nè. Áp chảo giúp phần da heo săn lại, dễ cắt hơn ha. Bây giờ mình cắt nhỏ thành miếng vừa ăn. Các bạn cắt thành những miếng vuông cỡ bầu diêm, có độ dày khoảng 1 cm ha. Đánh tan 2 quả trứng nè. Sau đó cho trứng trực tiếp vào thịt. Đảo đều để đảm bảo là trứng áo đều thịt nha. Tiếp theo đến áo bột năng nè. Mỗi lần các bạn cho 2 muỗng bột năng vào thịt, đảo đều. Và cho thêm bột năng vào cho đến khi thịt ráo và áo đều bột. Đừng cho quá nhiều bột năng vào một lúc nha. Áo vừa đủ như thế này là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình đem thịt đi chiên ha. Đợi dầu nóng thì mình cho thịt vào chiên. Chiên cho đến khi thịt vàng đều 2 mặt như thế này thì mình vớt ra để cho ráo dầu. Tiếp theo mình sẽ đi làm nước sốt. Trước tiên mình băm nhuyễn tỏi và hành tím. Bây giờ mình pha sốt nước mắm nè. 2 muỗng canh đường. Cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng canh tương ớt. 1/4 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê ớt bột paprika, 4 muỗng canh nước. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Mình dùng một cái chảo sâu lòng như thế này để đảo cho nó dễ ha. Cho vào chảo khoảng 1 muỗng canh dầu ăn, cho hành tím và tỏi vào phi thơm. Sau đó thì mình cho phần nước sốt đã pha vào chảo nè. Để lửa vừa, đun cho nước sốt nó hơi sôi lên. Sau đó thì mình trút hết phần thịt chiên vào. Đảo liên tục và đều tay cho đến khi thịt nó áo đều hết nước sốt. Để lửa nhỏ vừa và mình đảo đều. Rim cho đến khi nước sốt thấm hết vào thịt như thế này là được rồi. Mình tắt bếp luôn. Wow,
Món thịt chiên giòn sốt nước mắm thơm lừng luôn các bạn ơi. Món này mà ăn với cơm nóng thì rất là bắt luôn. Phần thịt giòn, béo béo, độ mặn ngọt của thịt đậm đà vừa phải, thêm mùi thơm của tỏi của hành với nước mắm vô cùng hấp dẫn. Lớp bên ngoài giòn xốp lạ miệng nhờ lớp trứng áo. Cũng nhờ lớp này mà gia vị áo rất đều xung quanh. Làm món này cho bữa cơm gia đình vừa nhanh gọn lại ngon lắm. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thật sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!